Xin chào tất cả các bạn, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm slime nhé. Nguyên liệu cần chuẩn bị đó là mình dùng keo sữa, các bạn dùng hồ cũng được, Activider hoặc là rơ miệng. Mình đựng trong một cái chai này đây. Màu thực phẩm, ở đây thì mình có rất là nhiều màu. Và không thể thiếu đó là đồ đựng và đồ khuấy. Đồ khuấy thì mình để trong cái hộp này rồi. Ok, chúng ta sẽ làm. Đầu tiên thì mình sẽ bỏ keo sữa vào nhé. Ở đây thì các bạn không cần thấy đâu. Sách nữa cái mình bỏ vô thì các bạn cũng sẽ thấy thôi. Ok. Thì khúc này khá lâu thì mình sẽ bấm đính. Thì mình đã bỏ cái sữa vào đây rồi thì mình sẽ bỏ nước vào nha. Bạn bỏ lượng nước bằng lượng hồ hoặc là hơn nha. Được chưa? Thì mình sẽ khuấy đều vào. Thì lát nữa cái phần này thì mình sẽ tua nhanh. Ok, thì mình sẽ bỏ màu vào. Giờ mình sẽ khuấy lên nha mọi người. Lát nữa thì nó sẽ ra màu rất là đẹp luôn. Với hồ thì mình làm khoảng 10 giọt, mà với cái sữa thì mình không biết làm mấy giọt. Ở trong máy thì màu hồng hả? Còn ở ngoài đây thì nó có một màu hồng nhạt, thì mình nghĩ là mình sẽ bỏ thêm 10 giọt nữa. Ok. Ở ngoài đây thì chưa đẹp thì mình sẽ bỏ nữa các bạn ạ. Ủa các bạn nhìn dưới đây mọi người. Nhìn dưới đây là. Ở dưới đây nè. Ở dưới đây. Hả? Các bạn thấy không? Cô giáo. Ok, nó không có đi xuống dưới được. Chắc nhiều quá nó đi xuống dưới được. Thôi mình sợ quá. Các bạn nhớ ủng hộ bộ kit làm slime của mình nha mọi người. Cái bộ kit này á thì có mấy giây hồ? Có mấy giây hồ? Bộ kit thường thì có 3 màu, còn bộ kit Galaxy thì mình nghĩ là có 3 màu. Ok, thì mình sẽ bỏ thêm màu vô nữa. Mình cho lầy luôn. Mà cái hình như cái màu nó cũng đã đỡ lên rồi đó, mà mình thấy giống màu cam. Các bạn, cái này giống cái màu hồi bữa mà mình làm nó bị chảy lắm nè. Giống lắm luôn á mọi người. Mình sợ cái đợt này cũng bị chảy là mình vui lắm á. Mình thấy cũng khá là vui rồi đó. Ok, mình sẽ cho lầy luôn. 4.000 của mình đúng không ạ? Mình cho lầy luôn. Cái hóa đẹp lên nè mọi người ơi. Ô, nó đã bị tan biến. Cái màu tan biến mình tưởng là vui lắm mà ai ngờ mình thấy là mình hơi bị tốn tiền. Khe mình sẽ bỏ hết luôn nha mọi người. Lát nữa ba em mẹ về mình về là đập mình chết luôn nha mọi người. Wow, mọi người ơi. Và mình đã hết màu đỏ và màu hồng rồi thì mình sẽ không bỏ màu vô nữa. Bỏ màu vô nữa thì mình sẽ tốn tiền thêm thôi. Đây thì mình sẽ bỏ Activider vào nhé. Đây, không thấy. Thì mình bỏ đại vô, nếu mà nó có đặc thì thôi nha mọi người. Đừng có trách mình. Là mình ngu lắm. Ok. Các bạn nó đang đặt gọi nha. Wow. Wow, nó đặt gọi nè mọi người. Đây. Nó rất là cứng luôn mọi người ạ.
mình sẽ chênh lại, giờ lát nữa nó cứng thì mình sẽ ngâm nước. Nếu các bạn muốn mình làm gì nữa thì các bạn hãy comment ở dưới nha, mình sẽ đọc. Đặt hàng thì mình cũng sẽ đặt ở dưới. Đặt hàng thì các bạn nhớ ghi tên của mình, tên, địa chỉ nhà và số điện thoại nha. Ok, bây giờ thì nó sẽ đã tràn lan rồi. Ok, nó đã đặt rồi. Lát nữa thì mình sẽ dọn đã luôn. Ok, nó đặt rồi. Mình nghĩ là cái hũ hồi nãy mình chuẩn bị là nó không đủ rồi. Ô, nó đã chảy ra ngoài rồi. Thì mình sẽ cho nhân lực vào, mình sẽ tua cái video này qua xíu nhanh. Nếu nó hoàn thành thì mình sẽ để ở phần cuối video mà mình sẽ cho các bạn xem nhé. Thì các bạn ơi, nãy giờ mình làm thì nó đừng như thế này rồi. Ok, mình sẽ im lặng cho các bạn nghe cái tiếng này. Nó cực kỳ licky luôn vậy. Ok, các bạn có muốn nhìn mặt bạn Bảo Trân không mọi người ạ? Tất nhiên là không rồi, bởi vì bạn ấy rất là xấu. Bạn ấy là mình mà mình tự chê mình đó mọi người. Đây, đây. Cho tụi nó có mặt này đi cả. Đây. Cho tụi nó có mặt này đây. Nha. Được không? Ha. Và tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào những video sau nhé. Nhớ subscribe, like and subscribe bên dưới để Bảo Trân có thể làm nhiều video clip cho các bạn xem nhiều hơn nha. Bye bye.